Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Tin vui cho các bạn là tuần sau ngày 10 tháng 8, nhà sản xuất Chu Tiên 3D sẽ công chiếu liên tiếp 5 tập còn lại và kết thúc phần 2 của bộ phim luôn. Vậy, nội dung những tập này có gì? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Ở cuối tập trước, vì muốn biết tin tức về thất lý động từ Kim Bình Nhi nên Quỷ Lệ đã giúp cô nàng giữ chân Lục Tuyết Kỳ. Ngay khi bốn mắt chạm nhau, song phương đồng thời buông vũ khí xuống. Tiếp đó, dưới ánh trăng sáng, Lục Tuyết Kỳ đã bày tỏ tình cảm của mình với đối phương. Nếu có thể, nàng tình nguyện bỏ hết tất cả, theo Quỷ Lệ cùng nhau tới nơi chân trời góc biển. Nhưng ơn dạy dỗ của Thanh Vân Môn quá lớn, bởi thế hôm nay nói những lời này, nàng chỉ mong đối phương hiểu rõ tâm ý của mình, sau đó ở trước mặt Quỷ Lệ múa kiếm dứt khoát, muốn cắt đứt 10 năm qua si tâm vọng tưởng. Quỷ Lệ nhìn nữ nhân trước mắt mà trong lòng dâng lên cảm xúc khó tả, hắn cố siết chặt nắm đấm đến nỗi máu chảy ra mới có thể giúp bản thân tỉnh táo để đôi chân không đuổi theo nàng. Ở cách đó không xa, Tiểu Bạch ôm Tiểu Hôi quan sát hai người này thì trong lòng cũng đau xót. Nàng nói với con khỉ kia rằng chủ nhân ngươi xuất sắc là thế, sao lúc này lại không nhận ra, nếu như nữ tử đó thực muốn đoạn tình tuyệt nghĩa thì đã một kiếm đâm xuống rồi. Khoảnh khắc nàng dùng kiếm chỉ thẳng vào Quỷ Lệ, trong tim kỳ thật không biết bao nhiêu trông mong, hắn quên hết tất cả mà vượt qua quá khứ chỉ là nếu như chủ nhân ngươi vượt qua được quá khứ, hắn đã không phải là Quỷ Lệ rồi. Trong tim hắn chung quy còn có Bích Giao. Xem ra, khúc mắc trong lòng hai người đều là phải dựa vào tài năng bản thân mới có thể giải khai. Sau khi Lục Tuyết Kỳ trở về phần hương cốc thì Lý Tuân cũng đã có mặt ở đó. Hiển nhiên đã mất dấu Kim Bình Nhi. Có điều bọn họ nhớ lại trong lúc giao tranh có nghe được 3 chữ thất lý động mà yêu nữ kia nói với Quỷ Lệ. Cho nên bên phía phần hương cốc quyết định sẽ đến thất lý động truy tung. Bọn họ cũng đã nghi ngờ người thả Bạch Hồ trong tế đàn là Quỷ Lệ nên định sẽ đến đó hốt luôn một mẻ, cư nhiên là muốn diệt nhầm còn hơn bỏ sót. Lúc này thì Tiểu Bạch và Quỷ Lệ đã đặt chân đến nơi ở của người Miêu. Có điều khi đến đàn tế của Miêu tộc để gặp đại pháp sư thì bọn họ lại bị chặn ở cửa. Lát sau, có một lão giả trung niên bước ra. Sau khi Quỷ Lệ nói về tình trạng của Bích Giao và chân thành muốn nhờ đại vu sư của bọn họ ra tay cứu giúp, thì ông lão kia cũng đồng ý vào tế đàn để hỏi ý kiến của đại vu sư. Ông lão tiến vào một hang động tường thuật lại sự việc vừa rồi. Người kia nghe xong lập tức từ chối, nhưng ngay khi ông ra khỏi động thì lại thấy đại vu sư yêu cầu hai người Quỷ Lệ vào gặp mặt. Lúc bấy giờ, lòng Quỷ Lệ nóng như lửa đốt, nhưng Tiểu Bạch ngồi chờ đợi thì thảnh thơi lắm, bởi vì dung mạo Tiểu Bạch quá mỹ lệ đã khiến rất nhiều người xung quanh bàn tán sôi nổi. Những chiến sĩ người Miêu mang rượu đến mời Quỷ Lệ một bát để thử hắn thì bất ngờ bị Tiểu Bạch giành lấy một hơi uống cạn. Rượu mạnh của Miêu tộc Nam Cương tử tính cực kỳ hung hãn, đó giờ chỉ có nam nhân mạnh bạo nhất mới dám uống, không ngờ hôm nay gặp một nữ tử xinh đẹp lại có lá gan lớn đến thế. Tiếp theo đó, Tiểu Bạch lại khiêu khích toàn bộ nam nhân nơi này so tử lượng với mình, vô số bát và chung rượu được bày ra hấp dẫn sự chú ý của tất cả mọi người. Rất nhiều tráng sĩ Miêu tộc đang ngã xuống, ấy vậy mà kẻ bợm rượu như Tiểu Bạch lại giống như ngàn chén không say. Phong tư uống rượu không ngờ cũng thanh diễm nhu mì tuyệt thế. Rốt cuộc, khi không còn đối thủ nào khác, Tiểu Bạch loạng choạng dựa vào người Quỷ Lệ nhỏ giọng hỏi: "Ngươi có thích ta không?" Quỷ Lệ sửng sốt, chỉ cảm thán nàng đã say rồi. Tuy nhiên, câu nói tiếp theo của Tiểu Bạch khiến hắn như mơ màng mà suy nghĩ rất lâu. "Có biết không, con người của ngươi sống mệt mỏi quá." Thời gian rất nhanh trôi qua, hết thảy cảnh vật xung quanh đều lung tung bừa bãi. Đó là tất cả những gì mà Đồ Ma Cốt tộc trưởng Miêu Nhân trông thấy lúc từ đàn tế đi xuống. Toàn bộ những thổ binh giữ trọng trách bảo vệ đàn tế đều đã say mềm, nằm vạ vật ngổn ngang, không khí sặc mùi rượu mạnh. Nghe có người tường thuật lại sự việc, ông lão này không khỏi tức xì khói tai. Mấy chục nam nhân mà đấu rượu không lại một nữ tử yếu ớt, chuyện này vạn nhất truyền ra ngoài, Miêu tộc tránh sao khỏi mất thanh danh, tránh sao khỏi bị 4 tộc Nam Cương kia cười giễu. Nhìn thấy ánh mắt cầu khẩn của Quỷ Lệ đang trông về phía mình, ông lập tức kêu hắn mau đi lên đàn tế gặp đại vu sư. Dưới sự dẫn đường của tộc trưởng, Quỷ Lệ không gặp một chướng ngại nào, họ nhanh chóng đi đến nơi sâu nhất của đàn tế. Sau khi nói chuyện một hồi, đại pháp sư thừa nhận mình biết đôi chút về hòa hồn dị thuật, nhưng có thể cứu được bằng hữu của hắn không thì ông không nắm chắc. Chỉ có điều, đại vu sư lấy làm lạ, không hiểu sao vị cô nương Tiểu Bạch kia lại có thể biết được sự tồn tại của mình, nhưng nào lúc này đã say mềm, chỉ có thể đợi tỉnh rượu rồi hỏi rõ sự việc. Trong đêm đen trên bầu trời thất lý động bất ngờ có dị động, không ngờ rằng Lê tộc vì ôm hận cũ lại chọn đúng thời cơ này phát động tấn công Miêu tộc để đòi lại cốt ngọc. Nhóm người phần hương cốc do Thượng Quan Sách dẫn đầu cùng Lục Tuyết Kỳ và pháp tướng đứng từ xa nhìn lại, nơi hồng quang và hỏa cầu đang đan xen lẫn nhau ở thất lý động thì kinh ngạc vô cùng. Mà lúc này ở bên trong sơn cốc, chiến binh hai tộc Miêu và Lê đánh nhau, tình thế xem ra lại bất lợi hơn cho Miêu tộc. Quỷ Lệ quan sát thấy đại vu sư đã dần dần không thể chống chọi, vừa định bay đến hỗ trợ, bỗng nhiên từ xa có nổi lên thanh âm kinh hãi từ phía đám lưu dân yếu ớt. Trong 10 năm qua, hắn đã chứng vô số cảnh máu chảy đổ rơi, thế nhưng chưa từng ra tay với bách tính không có sức chống cự. Không hiểu vì sao, lúc bấy giờ, thanh âm thê thiết của những người phụ nữ trẻ thơ này bỗng nhiên như gươm nhọn đâm vào tâm khảm của hắn. Quỷ Lệ đắm mình trong gió tanh biển máu thì hai mắt bỗng đỏ rực, ma bổng trong tay hiện lên ánh sáng tham lam kỳ dị của phệ huyết.
tên lê tộc ra tay với phụ nữ và trẻ nhỏ, bất ngờ bị quỷ lực yêu ma tận sức xé toạc. Toàn bộ chiến trường đều kinh hãi nhìn về phía quỷ lệ, Phệ huyết châu càng lúc càng sáng chói hấp thu toàn bộ tinh huyết xung quanh, liền như vừa tái sinh, yêu lực đại thịnh, ánh hồng quang kỳ dị càng lúc càng sáng rực, phản chiếu trong ánh mắt quỷ lệ y như quỷ hỏa. Tiểu Bạch đứng ở xa nhìn thân ảnh ấy dần dần biến thành một bóng người huyết tinh điên cuồng thì không dám nhìn tiếp, trong đêm sâu gió tanh mưa máu, nàng nghẹn thở dài. Đúng lúc này, Lục Tuyết Kỳ phi thân bay tới gọi lớn tên Trương Tiểu Phàm. Pháp tướng Lý Tuân cũng vội lại gần quỷ lệ, mà hắn trông thấy thân ảnh của Lục Tuyết Kỳ, tựa hồ cũng nhất thời chấn động. Nhưng nhìn xung quanh thấy Miêu Lê hai tộc vẫn đang kịch chiến, người già trẻ nhỏ cũng bị cuốn vào thế trận này, thì trong lòng lại nổi lên sát khí dường như xuất phát từ nỗi bất lực sâu trong lòng hắn. Nhưng thời khắc này, bất kể trong mắt ai, hắn cũng chính là hung thủ gây nên tất cả. Hắn giống như một ma vương khát máu, hung hăng đứng trên đổ trường bi thảm này. Giờ đây, ngay cả Lục Tuyết Kỳ cũng trở thành mục tiêu của quỷ lệ. Rất nhanh, hai người lao vào nhau quyết chiến, Thiên Gia Thần Kiếm cùng Phệ huyết không ngừng va chạm giữa không trung. Vào khoảnh khắc yêu lực cuộn chảy ma khí nơi bàn tay của quỷ lệ sắp chộp đến cổ Lục Tuyết Kỳ, thì không hiểu sao hắn chợt dừng lại, thân ảnh tràn ngập huyết sắc bỗng ngất đi. Giữa lúc đám người chính đạo còn đang hỗn loạn, đột nhiên một bóng trắng lao đến quỷ lệ, lúc này đã hôn mê. Ôm hắn lao đi thì ra là Tiểu Bạch. Tiểu Bạch xem qua thương thế của quỷ lệ, đôi mày nhăn tít, lắc đầu than thở, thật không thể chịu nổi nam nhân như ngươi, quá trọng tình cảm mà khiến mình thê thảm đến như vậy. Lục Tuyết Kỳ chậm chậm hạ xuống, vẫn còn đó một vạt áo nhuốm máu, mọi người có thể hình dung được rằng thủ trưởng của ác ma đã sắp hạ sát được nàng, nhưng vì sao lại không xuống tay. Đến đây thì cũng hết tập 51 Chu Tiên 3D. Thời lượng video hơi dài nên tập cuối mình sẽ review sau các bạn nhé. Nhớ đăng ký kênh để đón xem cái kết của phần 2 sẽ như thế nào.